Tổng thống Trump quyết định đi ván cờ mới tại Iran. Iran đề xuất kế hoạch mới về đàm phán 3 giai đoạn. Ông Trump bất ngờ tiết lộ Iran đang sụp đổ. Quân đội Iran tuyên bố sẵn sàng chiến đấu bất chấp lệnh ngừng bắn. Thủ tướng Israel đối diện nguy cơ bị lật đổ. Iran cảnh báo tung đòn sấm sét chưa từng có đáp trả Mỹ. Iran tuyên bố tên lửa còn nhiều như lá mùa thu. Ngoại trưởng Iran gặp Putin giữa chiến sự căng thẳng. Cùng hàng loạt diễn biến bất ngờ khác sẽ được cập nhật ngắn gọn ngay sau đây. Xung đột Trung Đông, Tổng thống Trump sẽ đi nước cờ mới với Iran. Tổng thống Mỹ Donald Trump đang đối mặt với một thời hạn quan trọng vào ngày 1 tháng 5 liên quan đến việc tiếp tục các hoạt động quân sự chống lại Iran theo đạo luật quyền lực chiến tranh năm 1973 để xin Quốc hội phê chuẩn tiếp tục chiến tranh với Iran, thời hạn 60 ngày sắp hết. Tuy nhiên, ông Trump vẫn có thể đi nước cờ mới nhằm lách Quốc hội bằng đạo luật ủy quyền sử dụng vũ lực quân sự IUMF cho phép Tổng thống sử dụng vũ lực cho các mục tiêu cụ thể. Ông Salam Mohammadi, giáo sư lịch sử tại Bowdoin College, cho rằng cuộc chiến là rất bất lợi cho ông Trump khi các cuộc thăm dò cho thấy người dân Mỹ phản đối, nhưng ông có khả năng vẫn tiếp tục theo một hình thức nào đó. Kết thúc mốc thời gian 60 ngày, Mỹ có rút quân vào ngày 1 tháng 5 tới đây. Đạo luật quyền lực chiến tranh năm 1973 cho phép Tổng thống Mỹ tiến hành chiến tranh mà không cần Quốc hội phê chuẩn trong vòng 60 ngày. Mốc này sắp đến trong gần 8 tuần xung đột tại Iran. Các nghị sĩ Cộng hòa đã bác bỏ nỗ lực của Đảng Dân Chủ nhằm chống lại chiến dịch này. Nhưng giờ đây, mốc thời hạn pháp lý quan trọng sắp đến. Khi 60 ngày kết thúc, ông Trump phải đối diện 3 lựa chọn. Một là xin Quốc hội cho phép tiếp tục chiến dịch. 2. Bắt đầu rút dần lực lượng. Phép tự gia hạn nhưng chỉ 30 ngày và chỉ để rút quân an toàn, không phải để tiếp tục tấn công. Vậy là sau ngày 1 tháng 5, Quốc hội có thể bật đèn xanh bằng một đạo luật đặc biệt gọi là ủy quyền sử dụng lực lượng quân sự thay vì tuyên chiến chính thức cho các chiến dịch quân sự. Liệu sự đồng thuận chính trị có đủ để thông qua quyết định này hay mọi thứ sẽ rẽ sang một hướng khác? Bí ẩn không phải ai cũng biết. IUMF là gì? Là ủy quyền sử dụng lực lượng quân sự, có thể hiểu nó như giấy phép chiến tranh, một dạng nghị quyết do Quốc hội Mỹ thông qua để cho phép Tổng thống sử dụng quân đội trong một cuộc xung đột cụ thể. Hiểu đơn giản, thay vì tuyên chiến chính thức thì Quốc hội dùng IUMF để bật đèn xanh hợp pháp cho các chiến dịch quân sự, trao quyền cho Tổng thống triển khai quân đội, xác định mục tiêu với quốc gia, tổ chức hoặc mối đe dọa cụ thể, không cần tuyên chiến chính thức. Nhưng liệu ông Trump sẽ có được sự đồng thuận chính trị thông qua quyết định này không? Iran tự tin tuyên bố tên lửa còn nhiều như lá mùa thu. Iran khẳng định vẫn duy trì ưu thế trên không tuyệt đối trước các vùng lãnh thổ của Israel trong suốt thời gian diễn ra xung đột. Theo hãng tin Tasnim, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Iran cho biết phần lớn năng lực tên lửa của quốc gia này vẫn chưa được huy động trong cuộc chiến với Mỹ. Chuẩn tướng Iran Reza Tlaib khẳng định một phần đáng kể tiềm lực tên lửa của Iran vẫn đang được dự phòng. Quân đội chúng tôi đã duy trì ưu thế trên không tuyệt đối trên khắp các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Israel. Thì một phần năng lực tên lửa được sử dụng trong suốt 40 ngày giao tranh vừa qua. Về các cuộc đối đầu trên biển, các chiến hạm của đối phương đã liên tục phải rút lui hàng trăm km khỏi vùng biển Oman trước hành động quyết liệt từ lực lượng Iran, loạt tấn công tên lửa lớn nhất trong lịch sử. Người phát ngôn lực lượng vũ trang Iran, chuẩn tướng Ibrahim Zon Faghari, tuyên bố nước này đã chuẩn bị cho một đợt phóng tên lửa lớn nhất trong từ trước đến nay nhằm vào các vùng lãnh thổ đối địch và một số quốc gia Ả Rập đồng minh của Mỹ. Iran đang ở trạng thái sẵn sàng đáp trả ngay lập tức nếu phát hiện bất kỳ mối đe dọa nào sắp xảy ra. Không chỉ dừng ở lời cảnh báo, năng lực thực tế của Iran cũng đang khiến giới quan sát lo ngại. Theo các dữ liệu quân sự, nước này sở hữu một trong những kho tên lửa lớn nhất Trung Đông với hơn 3.000 tên lửa các loại, được thiết kế như công cụ răn đe và đáp trả nhanh trước các đối thủ như Mỹ, Israel hay là Ả Rập Saudi. Lực lượng hải quân Iran tuyên bố chờ sẵn tàu chiến Mỹ. Theo Press TV, chánh án tòa án tối cao Iran Ghulam Hossein Mosaddegh cho biết Iran sẵn sàng tấn công các tàu hải quân Mỹ, hạm đội tuần tra của IRGC với các tàu cao tốc và tàu không người lái đang chờ sẵn bên trong các hang động dưới biển ngoài khơi đảo Faroe, phía nam Iran để tấn công các tàu chiến Mỹ xâm phạm nhằm áp đảo hệ thống phòng thủ và gây ra hậu quả nghiêm trọng cho đối phương. Ông nói lực lượng Mỹ thậm chí không dám tiếp cận eo biển Hormuz và dẫn chứng những gì ông mô tả là các cuộc chạm trán gần đây liên quan đến tàu USS Michael Murphy và USS Frank F. Peterson. Iran đã chuyển tới các bên trung gian kế hoạch đàm phán 3 giai đoạn vào tối ngày 27 tháng 4 tới các bên trung gian. Theo đài truyền hình Al Mayadin đưa tin, phía Iran yêu cầu giai đoạn đàm phán đầu tiên tập trung vào việc chấm dứt chiến tranh và đạt được sự đảm bảo các hoạt động quân sự nhằm vào Iran và Liban sẽ không tái diễn. Theo điều kiện của Tehran, không có vấn đề nào khác sẽ được thảo luận ở giai đoạn này. Giai đoạn thứ hai sẽ bao gồm các cuộc thảo luận phối hợp với phía Oman về việc quản lý eo biển Hormuz sau khi chiến tranh kết thúc. Giai đoạn thứ ba sẽ tập trung vào chương trình hạt nhân của Tehran và lưu ý các bên phải đạt được thỏa thuận ở từng giai đoạn trước khi tiến tới bước tiếp theo. Ngày đầu cuộc chiến, Iran sử dụng khả năng phong tỏa eo biển Hormuz, lúc đóng lúc mở kiểm soát đi lại như một công cụ đòn bẩy chiến lược, gây sức ép ngoại giao và quân sự lên Mỹ và phương Tây. Việc tắc nghẽn tạo ra cú sốc năng lượng toàn thế giới. Lúc này các tàu chở dầu của Iran vẫn lưu thông bình thường, Mỹ không can thiệp với hy vọng giá dầu có thể hạ nhiệt. Nhưng tình hình ngày càng leo thang
những nỗ lực mở cửa eo biển này của Mỹ gần như bất thành, đàm phán lần một bế tắc. Ngày 13 tháng 4, Mỹ quyết định phong tỏa toàn bộ bến cảng và bờ biển. Iran siết chặt và săn lùng tất cả mọi tàu thuyền Iran trên toàn thế giới nhằm cắt đứt nguồn thu từ dầu mỏ, bóp nghẹt nền kinh tế Iran. Iran đã lên án động thái này là hành vi cướp biển, sau đó tuyên bố sẽ mở cửa hoàn toàn eo biển Hormuz nhưng lại đóng cửa lại ngay ngày hôm sau. Vì Mỹ vẫn quyết giữ nguyên lệnh phong tỏa để buộc Iran phải xuống thang, và giờ Iran đã gửi một đề xuất mới sẵn sàng mở lại eo biển Hormuz nếu Mỹ dỡ phong tỏa và dừng cuộc chiến, đồng thời trì hoãn đàm phán về chương trình hạt nhân. Theo bạn, liệu ông Trump có đồng vì lý do chính khiến ông phát động cuộc chiến là để ngăn chặn Iran phát triển vũ khí hạt nhân và đánh mất một đòn bẩy quan trọng trong đàm phán lúc này, vì dù sao giá năng lượng lúc này cũng đã bị đẩy cao rồi. Mỹ sắp hết quân bài trong cuộc đối đầu kinh tế. Lãnh đạo Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf nhận định Mỹ đang dần cạn kiệt các công cụ trong cuộc đối đầu kinh tế với Iran. Ông cho biết Mỹ đã sử dụng gần hết đòn bẩy trong cuộc đối đầu kinh tế với Iran, hoặc sử dụng một phần các công cụ của mình. Mỹ chủ yếu tập trung vào xả kho dự trữ dầu mỏ chiến lược, điều tiết nhu cầu tiêu thụ và điều chỉnh giá dự kiến, đồng thời khẳng định một số phương án Tehran vẫn nắm giữ nhiều lợi thế chiến lược quan trọng mà chưa được sử dụng. Những tuyến vận tải năng lượng chiến lược như eo biển Hormuz, eo biển Bab el-Mandeb và các đường ống dẫn dầu. Theo bạn, liệu Mỹ và Iran có tung quân bài mới nào tới đây? Quân đội Iran tuyên bố vẫn trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu, đồng thời đang sở hữu những công cụ và phương pháp mới. Hôm 28 tháng 4, người phát ngôn quân đội Iran Mohammad Abraminia tuyên bố nước này vẫn trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu bất chấp lệnh ngừng bắn, đồng thời cảnh báo sẽ có phản ứng mạnh mẽ đối với bất kỳ hành động gây hấn mới nào. Theo ông Abraminia, Iran chưa từng cho rằng xung đột đã kết thúc, thay vào đó, họ chỉ xem lệnh ngừng bắn như giai đoạn im lặng tạm thời trên chiến trường. Việc chúng tôi không tin tưởng vào Mỹ và các đối thủ đã khiến chúng tôi tiếp tục cập nhật các mục tiêu của mình với cùng một mức độ nghiêm túc như thể chúng tôi vẫn đang trong thời chiến. Iran sẽ kiên quyết đối đầu với kẻ thù trên mọi mặt trận. Theo IRNA, người phát ngôn quân đội Iran Mohammad Abraminia tuyên bố Iran đã hoàn thành ngân hàng mục tiêu, duy trì huấn luyện thường xuyên và áp dụng kinh nghiệm từ cuộc xung đột, đồng thời không ngừng sản xuất và nâng cấp trang thiết bị. Iran sẽ kiên quyết đối đầu với kẻ thù trên mọi mặt trận, đồng thời đe dọa các hành động xâm lược và đe dọa an ninh sẽ bị đáp trả tàn khốc hơn trước. Chúng tôi có nhiều quân bài chủ chốt chưa sử dụng. Dựa trên kinh nghiệm của hai cuộc xung đột trước đây, chúng tôi sở hữu những công cụ và phương pháp mới cho phép đáp trả kẻ thù một cách quyết đoán và mạnh mẽ hơn. Ông cho biết nước này đã bắn hạ hơn 170 phương tiện bay của địch, gồm 16 máy bay chiến đấu, và tấn công nhiều căn cứ của đối phương trong khu vực đặt tại Iraq, Kuwait và Qatar. Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi đến Nga và hội kiến Tổng thống Vladimir Putin đã trao cho Tổng thống Putin một bức thư riêng của lãnh tụ tối cao Iran Mojtaba Khamenei. Khi bắt đầu cuộc gặp, Tổng thống Putin đã nhờ ông Araghchi chuyển lời cảm ơn và chúc tới ông Khamenei. Đây là một cuộc gặp quan trọng. Iran muốn có khí tài quân sự nhưng cũng cần những lời tư vấn và một không gian an toàn để đưa ra các ý tưởng về những nhượng bộ mà họ có thể thực hiện mà không lo sợ chúng sẽ bị lộ trên mạng xã hội. Ông Araghchi đã trình bày với ông Putin về lập trường đàm phán được thảo luận tại Islamabad và Muscat trước đó, đồng thời tìm cách đề nghị Nga bàn giao ngay lập tức hệ thống phòng không S-400 đã bị trì hoãn bấy lâu. Tuy nhiên, giá trị thực sự của cuộc gặp có lẽ vẫn còn nhiều điều chưa tiết lộ.